Em Lê Gia Học ở Thuận An, Bình Dương. Hôm nay thứ Sáu ngày 22 tháng 5. Với công việc đam mê và yêu thích về hàng âm thanh bãi nội địa Nhật thì em lại lên video các bác nhé. Trên kênh của em thì vẫn còn duy trì cái game show mini nho nhỏ gọi là phần quà mà gửi đi không đồng trên 10.000 tổ quốc cho anh em, để anh em vào comment cho nó vui qua những lúc vào xem video. Và những anh em mới đi ngang qua kênh của em thì đăng ký kênh là hợp lệ. Các bác ấn chuông để các bác nhận được thông báo mỗi lần mà em đăng tải video. Em báo trúng quà cũng giống như là em ghim bình luận trúng quà của các bác, giống như video ngày hôm nay, giống như những anh em cũ đang lâu luôn đồng hành ủng hộ và comment trên kênh. Thì hôm nay trước mặt điện thoại của em đây là hai phần quà các bác nhé. Một phần quà đã có chủ nhân ngày hôm qua em đã gợi ý, đó là một cặp loa Ken đây các bác. Nó là thuộc là loa toàn giải của Mini. Nó chỉ có một bát thôi, vỏ nhựa hàng zin bụi bãi để các bác về ghép ga nghe nhạc xưa các bác nhá. Và phần quà mới thì là một cái đầu, hôm nay em lên một cái đầu công suất lâu rồi em không lên, để cho các bác đang có loa, các bác trúng may mắn thì các bác về các bác ghép. Và trước khi sang phần quà mới thì em sẽ ngày hôm qua em gợi ý là phần quà cũ có một số 7, thì để em thông báo về cái số series nó ra, cũng giống như là số trúng của cái bác may mắn nhất trong 100 bình luận ngày hôm qua các bác nhá. Đấy. Thì sau khi em thông báo thì bác liên hệ cho em cái số này 0345848234, số mua hàng nhanh nhất, cũng giống như Zalo để nhận quà. Em có ghim cái số này ở dưới cái phần mô tả của video, hàng ngày ngày nào em cũng lên các bác nhá, trừ những ngày nghỉ. Và thông tin cơ bản của em ở đây là ok. Thì đây em xin thông báo về cái phần quà của cái bác trúng đây. Em đã ghim bình luận cũng giống như chào bác ấy rồi các bác nha. Đây có cái comment này vào hồi 19 giờ trước, số ra là 674. Có rất nhiều anh em đoán này, nó bị chật đi một chút xíu thôi. Đây các bác nha, em đã chúc các bác rồi vào 1 giây trước. Đây các bác nhìn kỹ hỏi em, anh em đang có cái nick này ấn chuông để nhận thông báo về này, em ghim bình luận là các bác nhận được rồi nha. Rồi thứ hai là cái số series đang còn niêm yết nguyên ở đây này. Đây dãy số của cái tờ series này là 4592-674. Chúc mừng bác nha, vào nhận quà đôi Ken này. Đấy, quà cũ em xin qua này. Và quà mới đây các bác. Quà mới thì ngày hôm nay em lên một cái đầu công suất, lâu rồi em không lên đầu công suất để làm quà cho anh em. Đó là đầu Mini. Đấy, hàng zin bụi bãi, có model là ai qua môi chề. Đây. Đấy, em ở trên kia nói chung là còn toàn cái hàng của thanh lý nó bị hư hỏng thôi, cho nên là cái đầu này nó không được đẹp các bác nhá, nhưng mà nó không ảnh hưởng gì đến chất âm. Có con này là đang còn chạy ok, thì em rồi là em làm quà nó cõng thêm một cái cổng súp các bác này, để các bác gắn súp điện nha. Điện 100V, đây là AUX 6 đến 16 ohm để các bác ghép loa. Nó bị gãy mất mấy cái thông gió thôi, vẫn zin nguyên ok các bác nha, vẫn hát ok, nó không ảnh hưởng gì đường sau, nó không ảnh hưởng gì về vấn đề chất âm cả. Đấy, do đó cho nên là em làm quà em gửi cho các bác. Và ở trên phần quà này là số series nha. Đấy, lại giống như cái số series vừa rồi, là cái tờ vừa rồi đấy. Đấy, em cứ niêm yết vậy thôi. Xong cuối ngày rồi ngày mai em lên video em sẽ kiểm tra về bình luận của các bác trước sau theo thứ tự các bác nha. Rồi hai phần quà cho nên là nó hơi lâu, em xin qua này. Vào video bán hàng các bác. Đi vào video bán hàng thì không quên được chúc tất cả các anh em, bởi vì anh em cũng luôn chúc mình. Và những anh em, tất cả những anh em lịch sự cũng giống như là đang theo dõi trên kênh là hay chúc em thì và gửi những lời chúc tốt đẹp nhất cho em, thì em cảm ơn các bác. Và đồng thời là em chúc tất cả các anh em đang luôn có mặt thì luôn may mắn, mạnh khỏe, an lành và hạnh phúc các bác nhá. Kiếm được nhiều tiền để thỏa sức đam mê những anh đam mê riêng của các bác. Đấy thì ngày hôm nay em lên em vừa nhập một số lọc các bác, đương cũng gần chục con các loại. Và đồng thời nữa là loa Onkyo đèn đông em mới test, quán nào hư thì em thanh lý. Các bác đi chung với em hơn 10 phút đồng hồ, khoảng 20 phút. Em sơ qua về những phần quà những mã ngày hôm nay. Mã nào về ghép nhạc nghe hay, bày đẹp, tân trang, vọc vạch thì các bác hú em nhá. Đây mã số 1 ngày hôm nay các bác này. Đấy, em lên một con lọc nó thuộc vào dạng cần gạt của Hàn Quốc các bác nhá. Có model có cái hiệu là 2 tai A340. Những dòng như thế này thì nó là size 44, em bán nhiều rồi. Nói chung là như vậy. Các bác về là các bác cũng lấy hết, mặt đen bóng, có các cái cần gạt đây để chỉnh nhạc đây các bác. Đây, nói chung là tính cũng khá là ok. Dòng này thì em bán nhiều rồi. Lúc trước em cứ lấy 10 con 20 con về em bán là ok các bác nha. Đây là hai chế độ là chỉnh nguồn và chỉnh về vấn đề nhạc.
size 44. Các bác có thể là ghép karaoke, có thể là nghe nhạc đều được các bác nhá. Đấy. Đây, điện từ 100 đến 220, đây bên này đang gạt quang cổng 220 các bác này. Đấy. Đây cái màu trắng này nó sang bên đây là đây trỏ tay cái em này là 220. Đây các bác nha, tem của Hàn Quốc đang còn, tất cả đang còn nguyên. Đấy. Đây là hai cổng ra vào của nhà. Đây các bạn. Rất ok. Đấy, em đã test ok rồi. Các bác cứ thế lấy thôi. Dòng này em có 3 con. Đấy, hôm nay em lên một con. Bác nào lấy thì em có 3 con như thế này nhá. Đấy. 1.100.000 đồng em bao ship các bác này. Rất bóng. Đây. Hơi tối các bạn. Đây, như này để các bác nhìn này. Đấy, em đi lượt các bác nhìn hơi lâu tí cũng được. Kỹ kỹ một chút. Đấy, thời gian. Số 2. Số 2 em lên một con này, con lọc này này của Professional gì này các bác nha. Đây, dòng này thì karaoke nghe nhạc cũng đều ok. Các bác hiện tại nó là đang size 49, em tính để cả cái tai này này. Cái tai này thì đằng sau nó có hai cái ốc này. Đấy, các bác có thể là đang nghe nhạc mà nó âm ly nó tròn chỉnh á, thì cái tai này là tai dùng cho size 49 này, là hệ thống lắp vào men vang đẩy thì nó với tới size 49. Đấy, để các bác buộc lại đấy, để cho nó đỡ xích thì qua xịch lại. Nhưng các bác nghe nhạc thì các bác cũng có thể là tháo cái tai này ra, nó còn lại khoảng là size 42 chuẩn các bác nhá. Đấy. Mặt này nó sử dụng bằng cần gạt. Đấy. Nó không có đèn giống như con kia, nhưng mà con này thì ngon hơn. Đấy, mặt này thì mặt nhôm phây. Đấy. Cần gạt các bác nhá. Đấy. Nếu mà các bác để sử dụng karaoke thì dùng tai, còn không thì là nghe nhạc thì mở tai ra, cất đi là đều ok. Đấy, mở tai ra thì còn lại size 42, để tai vào thì khoảng size 49. Đây các bạn. Hàn Quốc các bác nhá, Korea đây. Con này điện AC là 220V. Đấy, 220V. Professional này, cái gì đấy, nói chung là con này ngon này các bác này nhá. Giá thị trường nó đang giao cho anh em khoảng từ 1.600.000 đến 1.700.000 tùy. Có nhiều chỗ thì bán rất cao. Không tai size 42, có tai karaoke size 49. Anh em có thể là vừa nghe nhạc vừa karaoke đây. Đấy, đối với cái dòng này thì các bác không có xa lạ rồi, nhưng mà thường thường anh em nó bán hàng nhái là nhiều. Đấy. Em đây là 1.200.000 đồng. Em bao ship này. Đấy, có nhiều cái nó sản xuất hàng mới đấy các bạn. Đấy. Rồi số 3. Số 3 em ghép sẵn một bộ như thế này nhá. Đấy, bao gồm một con của Ba Quy và của Znick lọc Hàn Quốc cần gạt. Có model là ZH210 ghép với con âm ly Pioneer cùng size 42 chuẩn luôn. Đấy, để anh em về anh em sẵn nghe thôi, giá rẻ này. Các bác về cứ vậy gắn qua âm ly là lọc rồi nghe thôi, có thể là karaoke ok cái lọc này cũng được các bác này. Nhưng mà âm ly này thì không karaoke được đâu các bác nha, lọc thôi. Cái này em ghép để nghe nhạc nha. Điện đang sử dụng 220V và nó chỉ là 220V của Hàn Quốc. Âm ly sử dụng điện 100V của Nhật. Đây, 6 đến 16 ohm chơi cho hai kênh A và B. Các bác nha. Điện là 100V, các ổ ăn chơi ở đây các bác có là gắn từ cổng out của lọc xuống đây. Phono tuner AUX, xong rồi chỉnh chức năng ở trên, xong rồi gắn cổng vào của điện thoại vào lọc, là lấy qua lọc qua âm ly. Đấy. Như thế này là gọn rồi các bác. Đây rất đẹp, rất gọn gàng mà, không cần phải cao sang gì nữa cả. Để đầu tư ra nhiêu đây là ok. 2.600.000 đồng một bộ này em bao ship coi nha. Đấy. Số 4. Số 4 ngày hôm nay em lên một cặp loa của Onkyo SX7A. Loa không có e căng. Tuy nhiên là em sẽ kiếm một cặp e căng, nếu bác nào có nhu cầu chốt thì cũng giống như mọi bác thôi. Em sẽ kiếm một cặp e căng nó giống em bỏ vào đây để là chung kích thước. Để các bác về các bác chế cái chân vào là xong nhá. Đấy. Nó có chân sẵn rồi, chế cái lỗ khác ở e căng. Loa không được đẹp các bác này. Đây, thùng sau này em không có dán gì luôn, để vậy luôn. Đấy, bởi vì ngày hôm qua em cũng bận, cho nên em có lôi ra mấy cái ở trong co, cứ để vậy bán. Đấy. Con này thì em test rồi, sống ok các bác nhá. Dòng loa này của em nặng khoảng 8kg. Nó bằng thùng vách bằng gỗ nền ép, cho nên thực tế là rất nặng. Chất âm của Onkyo rất lực, các bác có thể là gắn tụ làm trợ lời tùy các bác. Karaoke anh em về tân trang tút tát lau chùi lại cái là nó đẹp thôi. Đấy.
Con này của em cao khoảng 27, rộng khoảng 17 và hậu sâu hơn 20. 600.000 đồng. Em bao ship luôn này. Một đôi loa Onkyo. Bây giờ chỉ còn có 600.000 đồng. Hàng thì càng ngày càng ít, lên sàn đấu giá hết các bạn. Mà đấu giá thì mắc kinh khủng luôn, bởi vì cái giá vận chuyển về nó khá cao, 200.000 một kg. Số 5 em lên 3 món các bạn này. Thứ nhất đấy là hai con check, một cặp check của dòng Onkyo đời cao. Nó là mũi tên hòa tiến mặt phay nhôm. Về phần kích thước này thì các bác Zalo em gửi qua cho nó cụ thể nha. Đấy, hình nó không tròn đâu. Đấy. Con này 5.5 ohm 25W. Chạm check đầy đủ các bác nha. Về chỉ có ghim dây vào là ok thôi. Hoặc các bác không cần bỏ thùng để ở ngoài giống như này nè. Đây, giống như này là nhiều anh em lấy cái móc áo mấy cái móc áo cứng ấy, bẻ thành một cái khung bắt đầu để ở ngoài, treo nó lên vào hai cái lỗ này là thành một cặp check để ở ngoài. Có nhiều anh em chế xong rồi gửi cho em rất đẹp. 330k em bao ship các bác nha. Món thứ hai là bởi vì con check này nó cực kỳ ngon, không hư được đâu các bác. Khi người ta đã làm như thế này rồi cực kỳ khó hư, cực kỳ bền. Đấy. Con này của em là 10 cái băng VHF, 3 cái có hộp, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 cái. 10 cái này, 300.000 đồng em bao ship này. Dòng này em chưa test đâu nha. Anh em lấy về trưng bày decor, hoặc là có cái nào bị đẹp có xấu có, anh em về xả mốc xong rồi sử dụng tùy các bác nha. Đẹp có xấu có em bán tù mù. 15 cái CD của nhạc trẻ các bác nha. Full hộp, full vỏ giống nhau. Thập niên 2000. Toàn những ca sĩ nổi tiếng. Bác nào đang thiên về dòng nhạc trẻ hoặc là sưu tầm, 15 cái, bộ 15 cái, 2, 4, 6, 10, 12, 14, 15. Tất cả những dòng ca sĩ ở trong này rất nhiều. Lâm Vũ này, đây ví dụ như vậy đây các bác nha. Đấy. Đấy. Các bác Zalo để em gửi qua cho nó nhanh thời gian. 450k, 15 cái, 30k một cái. Bác nào lấy trọn bộ này em bao ship. Rồi số 6 này. Số 6 em lên một bộ Victor của đời cao. Con này loa 3 quay, đầu USB. Còn một bộ này là bộ là hết các bạn. Hết Victor đời cao rồi. Đây các bạn. Thân 7 màu, mặt 7 màu. Đấy, rất đẹp. Hàng zin nguyên bụi bãi, thùng vách đẹp. Em này bé nhưng mà em có vỏ đấy các bạn. Rất hay đấy. Đây. Đây loa này các bạn. Điện 100V, hàng zin nguyên bụi bãi các bác nha. Con này e căng đầy đủ các bác này. Rồi con này của em này, em test rồi này, OX chạy ok. MD đĩa nhỏ này chạy ok các bác nha. Memory thì chứa được rất nhiều bài hát, nó là thuộc vào dòng ổ cứng. USB các bác gắn Bluetooth cũng được này. 1.200.000 đồng. Em bao ship bộ này, nó là dòng đời cao. Nhìn rất đẹp các bạn. FM thì full tần số 108 để cho các bác về nghe đài. Con này là Victor QM7 các bác nha. Số 7 em lên một cặp loa của Tech này. Bác nào đang sử dụng loa thì không được đẹp nhưng mà gân thì bền, em có tháo đây rồi. Nhưng mà e càng nó đóng chắc lắm các bạn. Đấy. Gân loa check tốt, nó là dòng hai quay. Một bát toàn giải đi, hai giải chung và giải bát. Con này nó là dòng của Tech A này, Tech này. Bác nào đang sử dụng những dòng âm ly Tech này, CD này, equalizer này là vậy là hai món thôi là nó cao bằng đôi loa này. Âm ly này. 3 món. Là các bác tân trang tút tát lại này là nghe qua đầu cuối qua ok này. 15W thôi các bác. Maximum là 30W, 4 ohm. Đây, gân gãi tấm dầu em có cậy ra em xem rồi các bác nha. Đấy. Bác nào đang sử dụng Tech này, về ghép bộ này, giá rẻ này. Cao khoảng 30, 31, chiều ngang này 16, 17 và hậu sâu hơn 10. 500.000 đồng. Em bao ship này. Loa gân vải tấm dầu tốt các bác nha. Em lên số 8. Số 8 ngày hôm nay em lên em thanh lý một bộ của Panasonic BM730 này. Đấy. Nguyên bộ, zin nguyên để cho anh em về anh em kiểm tra. Đấy. Đây các bác nha. Loa đẹp này.
D100V này, hệ 2 cầu, loa đẹp các bác nhá. Hệ 2 cầu đi đồng bộ, ê căng đầy đủ. Zin nguyên bùi bái. Con này của em test rồi. Hàng đầu của em lên nguồn nó lại tắt. Loa thì ok, 2 cầu, đi đồng bộ, ê căng đầy đủ này. 650k, bộ này nặng hơn 10 kg, anh em về kiểm tra lại cái đầu giùm em nhá. Hoặc lấy linh kiện, hoặc là lấy đôi loa xong rồi lấy linh kiện, lấy cái gì tùy các bác. Hơn 10 kg, 650k em bao ship. Số 9. Số 9 em lên một đôi loa đờn ông. Đôi loa này khác model các bác nhá. Nó là chung là một đờn ông cả, nhưng mà nó khác model. Một cái gân loa bị mục này. Đấy, gân này đúng ra là không mục đâu, nhưng mà lâu ngày nó khô, nó cứng đấy, lão hóa các bác nha. Đấy. Con này, đôi này em chưa test này, em bê ở trong kho ra bụi em không lau luôn. Đây các bác, bôi ra không lau là nó bụi này nè. Phải lau sơ qua đi thì nó mới sạch. Còn nếu như mà để đấy, bụi này. Đây các bác nha. Bụi không này. Đấy. Để trong kho lâu ngày nó bụi. Có một chiếc có hiện tượng mối một các bác nha. Em thanh lý cái cặp này. Đấy, cho các bác về, các bác tân trang tút tát lại, cặp bát cũng ok rồi, cặp chép cũng ok rồi. Cái nào mà thùng nó mụt quá rồi, nó cũng không làm gì được thì em sẽ phá thôi. Còn nếu mà đang để như thế này được thì bỏ thì thương. Vương thì tội, để cho anh em về xử lý xong rồi anh em đỡ phải đóng. Bởi vì đóng kích thước ở ta nó cũng không được và cũng không ổn, và đồng thời nữa là cũng mắc các bác. Cho nên là cái nào mà nó mùn quá rồi em sẽ vứt thôi. Đây, dòng này cao 26 chứ cũng không ai muốn gỡ ra đâu các bác, cho nó lôm nhôm. Rộng hơn 10 và sâu hơn 20. Đề nông nhưng mà con này phủ bóng nano này, đề can phủ bóng này. 380k một bộ này, một cặp này để cho các bác về, em chưa test nha, bán tù mù. Về các bác lau bụi xong các bác xử lý. Gần. Rồi số 10, số 10 em lên một đầu Panasonic lẻ màu đen này. Đầu này dạng như là dàn chung 3 thớt 123, nhưng mà nó là mini thôi các bác. Đây. Hàng zin nguyên bùi bái. Con này của em giống như là vừa giống như cái đầu đài mà lại vừa giống như cái đầu dàn chung. 4 đến 16 ôn FM 108 thì thoải mái để các bác nghe rồi. Đây nha. Ghép loa thì thoải mái, điện 100V. Nói tóm lại là vừa giống như cái đầu đài giữa mà lại vừa giống như là cái đầu dàn chung. Đấy. Do đó cho nên là em đã test rồi, AUX chạy ok. Các bác về nghe nhạc qua điện thoại, máy tính, laptop, Bluetooth, gắn thêm Bluetooth rời, FM 108 full đài Việt Nam, nó vừa giống như cái đầu đài. Các bác ghép loa đài cũng ok, có loa đài toàn giải và cũng ok các bác này. Tân trang thì khéo tay thì thay lau chùi cơ, thay dây cu loa của CD với lại tab là ok này. 500.000 đồng đầu này các bác nhá, em bao ship luôn. Số 11. Số 11 em lên luôn này, một cặp loa của Kenwood của là dòng dàn chung. Nó là hệ có một chiếc là SE7 và một chiếc là SA7 các bác nhá. Nó đi khác model. Chiếc này là bọc nhựa, chiếc này là không. Đấy, nó đi khác model các bác. Chiếc này bị mất cái hồi gỗ, chiếc này còn. Bác nào khéo tay về đóng hồi gỗ đây là ok nè. Đấy, hồi gỗ nó giống như bên này. Dán thôi mà, các bác nhá. Dán hồi gỗ lâu ngày keo nó bong ra đây. Dán hồi gỗ dán thôi. Đấy, hồi gỗ bên này. Đấy. Vừa lôi ở trong kho ra luôn các bác. Đấy, buổi sáng đang còn zin nguyên bụi bãi, chưa có ghim keo vào luôn. Đấy, các bác có thể là về bọc đề can khác. Nó là một đôi loa lộc cảnh, có nghĩa là khác model. 8 ohm 40W cả. Con này 6 ohm 30W này. Đều Malaysia sản xuất, chạm loa đều bắp chuối cả. Đây các bác nha. Đấy, cái này thùng của nó đang còn ok. Cái nào hư quá thì em mới vứt thôi. Còn bác nào mà không tút tát lại thì bất đắc dĩ lắm thì em lại cũng phải vứt thùng. Còn đang còn được thì các bác cứ sử dụng xài đây nha. Đấy, nó khác model thôi, đều Ken cả. Con này của em cao khoảng 31, chiều ngang này hơn 10 và hậu sâu hơn 20. Cặp này này 600.000 đồng em bao ship. Nó là dòng đời cao, loa chung gấu, nhưng mà chỉ khác model. Chưa test, bán tù mù. Mai mốt em lên có khi em bán tù mù không các bạn, giá cho nó rẻ, giống như anh em trực tiếp ấy. Có nhiều anh em trực tiếp giá cũng cao kinh luôn. Số 12 lên giao lưu như em một đôi loa cổ bao quay e căng bằng sắt, nội thất tất cả bên trong là đã có ở trong hình Zalo của em các bác nha. Con này có model là Victor SE5
Dòng này khá hiếm ở trên thị trường. Con này có thể để nằm để đứng tùy các bác nha. Các bác có thể ghép vào đầu đài đầu gì cũng được. Nghe nhạc trước 75 lóc cóc len keng tuyệt vời ông mặt trời. Và các bác có để sưu tầm luôn. Bởi vì đôi này cũng không còn. 3 quay, nội thất rất gấu. 55W chở khoáng 8 ôm ra an sản xuất các bác nha. Nội thất cực kỳ gấu cho một đôi loa bủa mã số 12. Sâu rộng, đẹp. Cao 34, rộng 23, sâu 22, e căng bằng sắt, loa 3 quay. Gân mục đã bị thay, đẹp. Thay chuẩn các bác nha. 1.500.000 đồng em bao ship. Số 13. Số 13 hôm nay lên một cặp loa Technic rất đẹp. Hàng giống như là không phải là giống nữa mà là hàng đấu mạng luôn các bác. Đấu mạng nó cũng chỉ đến thế thôi. Chẳng qua là bụi thôi. Còn ở bên siêu thị thì nó chưa bị bụi. Nằm ở phòng máy lạnh. Đây các bác. Kiềng trắng mút luôn. Loa gân vải tấm dầu. Bát 25 cả kiềng, 23 cả kiềng. Bát này 20 các bác nha. Đẹp tuyệt vời. Hàng siêu thị. Technic SBCD 60. Đây. Hàng bịt gỗ đằng sau. Đẹp, không tì vết. Đây các bác nha. Đấy. Hồi gỗ. Loa xuất châu Âu. Loa xuất châu Âu họ sẽ làm như thế này đây các bác. Đấy. Đây. Rồi. Con này e căng đầy đủ các bác nha. Đây. Gân vải tấm dầu, cao 52, rộng 48, sâu 21.5 các bác này, e căng đầy đủ. Sâu 21.5 là cả e căng nha. 2 triệu đồng. Em bao ship này. Rẻ hơn thị trường cả phí ship. Nếu như các bác mua cặp này ở ngoài thì nó rơi vào khoảng là 2,5 triệu, 2,4 triệu, dao động như vậy. Nhưng mà cộng thêm phí ship vào nữa thì nó rơi vào mình khoảng 2,8 triệu. Ở đây thì ở khoảng 2,7 triệu, 2,8 triệu. Ở đây thì của em thì tổng 2 triệu là về tới nhà. Lấy tận gốc bán tận ngọn. Đây các bác, Ken này. Lấy tận gốc bán tận ngọn vẫn lỗ. Cặp Ken Good các bác này, 3G. Cặp này rất ok, gân này giống như cái cặp bữa trước em bán đấy. Đấy, nó giống như cái cặp mà hôm bữa em bán mà xấu ấy, bị lủng đít ấy, mà em bán hơn 2 triệu ấy. Bởi vì anh em nhìn thấy là anh em biết rồi. Đây kiềng này các bác. Vàng chanh. Đấy, 3G. 3G các bác nha. Đấy, bát con này bát 27, gân vải tấm dầu. Đây cả kiềng là 27. Nặng gấu bằng cái cặp hôm bữa luôn. Mà cặp này đẹp các bác, như siêu thị luôn. Đấy. Đây các bác. 3G. Đấy. Đây các bạn. Đẹp tinh tươm. Như mới, nói chung là mới đét luôn. Đây các bác nha. Đây 80W, 160W một cặp loa chở khoáng 6 ôm ghi đằng trước cái này. Ghi là hệ bao quay. E căng đây các bác. Rồi 3 triệu đồng các bác này, em bao ship. Đấy. Cao loa cao 55, rộng 30, sâu 27. 3 triệu em bao ship này. Không cần phải lau chùi đánh bóng gì nữa cả. Các bác cứ về để vậy xài thôi nha. Đây. Đây thì có một chấm ở đây nhẹ nhẹ đây này, không sao. Rồi cuối cùng em lên số 15. Em lên còn một con đài, em lên một thanh lý nốt các bạn này. Đây các bác nha, con này là băng FM 108 3 khúc. Điện đang xài 220V, bác nào về deco trưng bày này. Rồi nghe băng này. Size con này của em rộng size 53. Đây các bác nha. Tháo ra 3 khúc để gửi đây cho các bác. Em size 53, tức là rộng 53, 54 gì đó các bác. Đấy, tầm này. Đấy, 3 khúc rời, 2 loa riêng, đầu giữa riêng.
Bác nào về decor trưng bày quán cà phê cũng giống như là chơi này. 800.000 đồng em bao ship. Đèn chạy 220V, đang chạy tab này, FM full tần số, ok các bác. Rồi cuối cùng em cảm ơn các bác luôn đồng hành ủng hộ trên kênh nhá. Em kết thúc video các bác ơi.